Sau đây là bài thơ Tạm biệt bạn tù Nguyễn Chí Thiện của chiến sĩ Võ Đại Tôn. Một vài bi thuốc lào ném qua khung rào kẽm. Ông bạn ơi, bọn mình bụng teo mắt kém, tôi có thấy gì đâu. Trong vũng lầy địa ngục thâm sâu, tôi chỉ nhặt được tình nhau thông cảm. Tôi xà lim số 8, tay trong cầm số 8, còn ông nằm số 7 thở ra thơ. Thoáng nhìn nhau qua khung cửa tò vò, hai bóng ma chập chờn lạng quạng. Ông miền Bắc, tôi miền Nam, chung kiếp nạn, cùng toán dân lũ lượt vào tù. Tôi từ hải ngoại vượt rừng núi thâm u, trong một phút sa cơ đành ôm hận. Giờ quanh tôi chỉ toàn rệp rần, nhưng còn thơ và bạn mới trong đời. Giữa đêm khuya thoáng nghe giọng khàn hơi, gõ vách tường ông trao vần chuyển vần. Bóng tối trùm đen tôi cảm lòng hưng phấn, đánh thức nàng thơ đáp lại vài câu. Bóng cai tù sẹ sẹ dép sâu đang rình rập, nàng thơ vờ im tiếng. Dòng sông đời nước trôi bến chuyển, ta lại cùng nhau chung kiếp lưu vong. Từ Mỹ sang Âu đến Úc quay vòng, cười kể lại chuyện thuốc lào gai kẽm. Giọng ông vẫn khàn, mắt ông vẫn kém, nhưng còn thơ đúc đạn xuyên thù. Ông 27 năm tù, tôi 10 năm có lẽ. Nhưng xá gì chuyện đời như gỡ ghẽ, miễn lòng son dân hiến núi sông. Rồi sông con về biển mẹ xuôi dòng, khi đất nước bừng xuân cùng vũ trụ. Giờ ngồi bên nhau cười vang vui thú, không cần xua rùi mũi vẫn vây quanh. Ta rít thuốc lào mặt vẫn còn xanh, nhưng tim nóng vẫn hồng chung huyết mạch. Dân tộc ta nhục nhằn đói rách, nhưng còn hoa từ đáy ngục bừng lên. Một đời thơ không màng đến tuổi tên, chỉ tâm nguyện góp hương đường tổ quốc. Rồi hôm nay tôi cảm lòng cô độc, nhìn mây trời thấy bóng của ông xa. Thơ của ông từng viên đạn vút qua, nghe tiếng rít cùng hơi cười khản giọng. Tôi cúi nhìn chỉ thấy còn một bóng, bạn tù xưa còn lại chỉ riêng tôi. Thơ còn đây xin gửi mấy vần thôi, ông đã hiểu lầm tôi qua lẽ sống. Đời vô thường chỉ là hơi thoáng mộng, nhưng trọn tình xin giữ mãi bên nhau. Dù bến quê hay lưu lạc địa cầu, ta vẫn mãi còn thơ vì dân tộc. Tạm biệt ông, đời sẽ qua cơn lốc, trước sau gì cũng hẹn bến xuân quê. Võ Đại Tôn, ngày 3 tháng 10, 2012, Úc Châu.